Ôi về sọ sân. Ok một đó cái này là đang về về đây nhóm trời chứ một tô từ Cam Khai Kampong Thom Vinh và hay Siem Reap trong bàn đa chấm luôn mặt ngay cả lá hay những định vì giúp đấy hay mình tràn thế trong pol mình là từ Kampong Thom Vinh trong đăng tha tam phơi ta steយ៉ាងម៉េចបើផ្លូវស្រួលមិនអីយើងអាចទៅលឿនតែបើផ្លូវស្ទះរៀងយ៉ាប់តិចហើយជាពិសេសកន្លែងទីប្រជុំជនគឺដឹងស្ទះហ្មងមិនបានchoខ្ញុំថតតាមផ្លូវឲ្យមើលអូខេតោះ Bye bye Siem Reap bye bye đọc phí mà phải tỷ cứ ấp xe thế tốc độ lên chiều mòn lưu bay tới Phnom Penh giờ tới Kampong Thom nên Phnom Penh lưu ní thế tới công ty Sray đây từ mỗi nhé tay nhung ban tới từ tâm bạn thì Sray mà ban từ đò Phnom Penh này người ta Phnom Penh bây giờ tới cứ rồi mai thì họ đã có một ngày đây của đây năm mươi nè đời cao con cô năm đấy con được trăm đây trong điện từ cho mình thì sớm mai đây ta giờ đời ca thì lắc cái môi nâng cho một chiếc với cái đó cô mình đâu biết có một ca này thì đang kia lực nặng con chiếc đấy cứ cọp từ trở lại đó đây làm không quên từ trong nó là từ bố máu bố ca đây nhau mau về hoặc là phi đây cứ tiền chơi và làm phi cái vùng màu phi một pin ngoài trời màu riết là lấy xe này xe gì đấy làm từ với là một ôn đại quật cơ đâm na cầm san đôi hai rồi hai đôi nhom đôi anh chứ ôi một quật bọc làm dương trời từ với chân từ dương là một tối ngay dương tiên lan để sai dương yên phơi một tô pha đài
đen những phi chú có chứ mà chú thầy gặp phi chú chăng này nè mình từ coi làm coi nén mong nhôm vậy luôn châu có nén trên con nén à pe mau mong ngày đọc làm pi trên những ngày đọc làm buồn chừng nén từ pi ngày nữa đây pe mau nâng liền tôi muốn anh mình niệm thư ra cho đấy ấy chào hai kìa cho mấy xong tới môn đây nhiều ca pi chua trip bông bồn tiệc lành spiên nâng anh chẳng làm bát ni một từ và làm bát ni ở đông đá nên phải nhắm thôi nhưng từ mình thì đó bông út nhưng mà đã khơi ngày nào đôi ngày này đấy thì xe mình đến bây giờ bông ôn cột khăn đá lên nhưng phải đá lên đá sửa rộng mà xong lên đây thôi bây giờ vì là chùm rơi chân đi và lại chăm la nó mới cả giờ mà tôi ngại từ muốn dân từ bao nhiêu từ mà thôi la này tới bàn còn một bàn thì ngay tới bàn ở đây wow ô lấy cái nơi lại này miền này rồi lại lội van sầm rạp hộp rạp ấy rồi về chân nén chẳng á kìa anh mình lại thôi ra cho chọn nén
Thom. Trong mà cái lay con này miền cái lục ấy hộp chọc chứ mới tới một tiết đôi chi tô ở cái tô này bấy prong và bấy prong có tiết này cả nhưng mà từ bốc tiết đây là ban con ở đây còn cái gì đấy về tiết cam mình tích đường bán để tu mình lại một ấy